Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bắp nha. Bánh bắp có độ ngọt thơm tự nhiên cùng với cái màu vàng bắt mắt nè. Lớp bột thì mềm xốp, có độ béo từ nước cốt dừa, hòa cùng với cái vị ngọt của bắp, ngon lắm luôn mà dễ làm nữa. Thì bây giờ mình làm ngay. Mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình chuẩn bị trái bắp thôi. Trái bắp này là trái bắp ngọt á. Có một số bạn hỏi mình á, thì sẵn trong bắp này mình nói luôn nha. Bắp mà làm cái loại bắp rang bơ chính là cái loại bắp này nè, mà phải thật là khô ráo thì khi mà mình làm nó mới nở bung ra. Bắp rửa sạch xong rồi các bạn sẽ chẻ làm đôi. Mình để nguyên trái cũng được nữa, chẻ ra để dễ cắt thôi à. Cắt cho nó những cái phần hạt này nó ra nè. Cái cùi á các bạn đừng có cắt sát quá ha, nếu mà cắt sát quá hồi nữa ăn nó bị cứng lắm, xay ra làm bánh nó lợn cợn nữa. Mình cắt ở bên ngoài thôi, cái bắp nó ngọt và nó có cái độ mềm, xay nó mới nhanh mịn. Rồi cắt hết trái bắp luôn, cho hết vào trong cối để xay. Thì phần bắp này mình cân được là 200 g á, trái bắp cũng lớn. Cho vào 150 ml nước, rồi sẽ xay cho nó mịn ra. Bắp này thì xay cũng nhanh, các bạn xay chút xíu là nó sẽ mịn nè, bởi vì nó mềm á và có nước dễ xay nữa. Khi bắp đã mịn rồi nè, mình sẽ lấy nó ra hết luôn nha, cho hết vô trong cái thau hoặc là cái hộp đậy này có nắp luôn. Mình dùng tiếp là men khô. Đây là cái men làm bánh mì, các bạn tìm mua những cái tiệm bán bột trong chợ. 100 g bột gạo loại mịn hoặc loại hạt đều được, 150 g bột mì hay là bột mì đa dụng, 120 g đường, nếu thích ngọt hơn thì tăng hoặc là giảm, chút xíu muối để cho bánh nó ngon. Rồi cho hết phần bột gạo vào trong bắp, bột mì đa dụng, phần đường cho vào luôn nha. Muối các bạn cũng thêm vô luôn. Men khô thì mình sẽ dùng 1 muỗng cà phê thôi. Men này á, nếu mà các bạn mua khó tìm á, thì có thể lên mạng đặt mua cũng dễ. Mình dùng muỗng cà phê là 4 g men. Trộn đều lên. Mình mua gói nhỏ đó là 5.000 á, mua ở ngoài chợ. Rồi mình cho vào đây 150 ml nước cốt dừa. Trộn nhanh, trộn đều lên nữa. Nếu các bạn không dùng nước cốt dừa thì thay bằng sữa tươi, nhưng mà loại không đường để cho bánh nó thơm hơn nha. Rồi mình trộn cho thật là đều để cho nó mịn. Phần bột nó đã mịn và không có lợn cợn nữa. Tại vì bột gạo lọc thì mình trộn hơi lâu nên các bạn trộn kỹ chút xíu, hoặc là mình rây nó lại để cho bột nó mịn. Bột nó mịn thì chút nữa mình hấp bánh ra nó mới mịn nha. Đây phần bột mình đã trộn xong nè. Thì bột của mình nó có cái dạng hơi sệt sệt vậy nè, chứ đừng có lỏng quá một chút cái bánh ra nó không ngon ha. Đậy kín lại. Mình sẽ ủ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ, tùy theo thời tiết nóng hay là lạnh nữa. Đây là phần bột, mình ủ được 1 tiếng rưỡi á. Trời hôm nay cũng hơi mưa mưa đó, nên mình ủ 1 tiếng rưỡi. Còn nếu mà trời nắng các bạn ủ 1 tiếng à. Khi mà thấy bong bóng bọt nó xuất hiện nhiều trong bột và phần bột nó sẽ nở hơn 1,5 gấp á, là được à. Mình dùng cái khuôn này là khuôn 18, quét dầu xung quanh để cho bột vào nó không có bị dính khuôn. Quét lên tới trên luôn. Rồi các bạn sẽ hấp nóng cái khuôn này nha. Sau khi khuôn đã nóng thì mình sẽ cho bột vô và nước cũng phải sôi. Đối với cái bánh hấp mà có dùng men thì các bạn nhớ là nước phải sôi, bánh nó mới không bị chai. Khuấy sơn cái nữa cho những cái bong bóng bọt nó bể đi. Rồi mình sẽ đậy kín nắp và để lửa lớn nha. Các bạn hấp trong vòng nửa tiếng. Sau nửa tiếng đồng hồ thì bánh nó chín, các bạn tắt bếp luôn rồi mình hãy mở nắp ra. Đây, thành phẩm của mình đã hoàn thành. Bánh nở đều, bên trên láng mịn. Phần bột mà các bạn thấy láng vậy là bánh nó xốp á.
Để cho bánh nó nguội bớt thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn và cắt bánh. Bánh này hình tròn cho nên mình cắt ra những cái miếng như vậy nè. Nếu các bạn thích cắt làm sao thì tùy ý. Phần bột rất là mềm và xốp luôn. Thơm ngon. Nhìn giống như bánh bông lan ha, nhưng mà nó có cái màu của bắp và cái mùi thơm của bắp nữa, ăn sẽ lạ hơn bánh bông lan. Bên trên láng ghê luôn á. Độ ngọt bánh cũng vừa nha, tại vì trong bắp nó cũng có ngọt sẵn á, cho nên mình cho 120g đường à. Và mình thấy bánh cũng đậm đà, không có bị lạ. Béo nước cốt dừa nữa. Xốp xốp mềm mềm, ăn vào nó mềm chứ nó không có bị cứng ha. Và pha bột vậy thì các bạn để đến chiều luôn, bánh ăn vẫn ngon, không có bị cứng đâu. Nhìn giống như là bánh bông lan hay là bánh bò vậy á. Nhưng kết hợp với bắp thì mình có cái màu vàng tự nhiên. Rồi đến đây á, thì mình sẽ kết thúc video nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh của mình trong suốt thời gian qua. Đừng quên đăng ký kênh nếu như mà các bạn nào chưa đăng ký nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.